Đây là ba like, một chuyên mục không thể thiếu của ba stories. Team của Dustin The Go đang rất là thích một cái bài hát mà đi đâu cũng nghe. Bài hát này thì theo Dustin được biết là nằm trong các thứ hạng cao trong các bảng xếp hạng âm nhạc trong nước và ngoài nước nè. Và cũng lọt vào trang trending của YouTube nữa. Em có biết bài Phải Chăng Em Đã Yêu không? Em không những biết mà em còn hát theo được. Hát theo được đúng không? Dạ đúng. Hát theo đúng lời đúng không? Đúng lời, đúng nhịp luôn chứ anh. Đúng tông không? Đúng tông chứ anh. Trong tương lai hy vọng sẽ được nghe Diệu Nhi hát lại bản cover này. Nhưng bây giờ mình phải nghe bản gốc của nữ ca sĩ Yuki San. Phải chăng em đã yêu ngay từ cái nhìn đầu tiên? Phải chăng em đã say ngay từ lúc thấy nụ cười ấy? Tình yêu ta ngất ngây say được chín tầng trời mây. Quá xa mơ anh lên từng giấc mơ ngày có. Hãy bấm đăng ký để xem những chương trình mới nhất của Dustin On The Go.